Ai đi thì cứ đi, ai ngồi thì cứ ngồi, ai nhìn thì cứ nhìn, còn mình chỉ được nhảy thôi. Chào mọi người, mình là Linh Gen đây và mình đã quay trở lại vlog số 2. Nếu như ở vlog đầu tiên thì mình đã làm video về ký sự xách máy đi quay nhảy, thì ở video số 2 này mình sẽ đóng vai trò là một trong số những chủ thể để được người khác quay. Và cụ thể thì chủ đề của ngày hôm nay sẽ là hành trình đi quay một video K-pop dance cover in public là như thế nào. Cùng xem nhé. Trong cộng đồng fan K-pop nói chung hay là cộng đồng dance cover nói riêng thì hình thức dance cover in public bây giờ đang rất là phổ biến. Tuy không quá mới nhưng mà bây giờ vẫn rất là nóng hổi. Tức là sẽ nhảy lại một bài đã dựng sẵn của idol Hàn Quốc và nhảy ở nơi công cộng. Ai đi thì cứ đi, ai ngồi thì cứ ngồi, ai nhìn thì cứ nhìn, còn mình chỉ được nhảy thôi. Cứ mỗi cuối tuần đi bộ lên phố là kiểu gì cũng sẽ thấy kiểu một hai nhóm đang quay một cái bài nhảy gì đấy ở đấy, rất là đông vui và rôm rả. Ngoài ra thì cũng có những cái địa điểm khác được lựa chọn, nhưng mà quả thực thì phố đi bộ là một nơi chắc là lý tưởng nhất, bởi vì là nó rất là rộng, không ai quản lý và người qua lại thì cũng rất là tấp nập và họ cũng rất là hào hứng để xem là mình quay như thế nào và cũng cổ vũ hết sức là nhiệt tình. Bây giờ lên YouTube có thể search là dance cover in public và thêm chữ Việt Nam vào nữa là sẽ thấy rất là nhiều những cái video kiểu dạng như thế, và chủ yếu thì sẽ là ở phố đi bộ. Như một số người đã biết thì mình là một thành viên trong một nhóm nhảy dance cover tên là GA Code. Và nhóm mình thì thi thoảng có những bài mà bọn mình lựa chọn là quay ở nơi công cộng. Và bài lần này nhóm mình lựa chọn là bài Crown của TXT, Tomorrow by Together, là nhóm nam mới nhất của nhà Big Hit. Bởi vì lần này bọn mình quay ở trong tuần ấy nên là chưa có phố đi bộ, nên là bọn mình quyết định lựa chọn địa điểm là tòa Indochina ở Xuân Thủy. Đây cũng là một trong số những địa điểm mà cũng rất là nhiều bạn trẻ lựa chọn để đến đây quay video. Để bắt đầu tiến hành dự án thì ngoài việc là phải lựa chọn xong được bài hát này thì bọn mình sẽ tiến hành đầu tiên là phân vai trước. Tức là mỗi người sẽ lựa chọn là mình thích nhảy ở cái vai của nhân vật nào. Mình không biết các nhóm khác như thế nào, nhưng mà nhóm mình thì khi mà có quyết định là thực hiện cái dự án này thì bọn mình sẽ mở một cái đơn đăng ký. Thành viên nào mà muốn tham gia thì sẽ đăng ký là mình muốn tham gia, cộng với lại là mình muốn vào cái vai của nhân vật nào. Sau đấy thì bọn mình sẽ tiến hành một buổi test. Những người đấy sẽ nhảy solo cái phần mà mình muốn tham gia đấy trước mặt là tất cả mọi người. Và sau đấy thì kết quả thì sẽ được ban lãnh đạo thảo luận và đưa ra quyết định cuối cùng là ai sẽ vào vai gì, ai được vào và ai không được vào. Thực ra cái đấy nghe cũng hơi có vẻ khắt khe, nhưng mà thực ra bọn mình cũng có rất nhiều quyết định linh động để mọi người hầu như là ai cũng có thể tham gia được hết. Ví dụ như là bài Crown này vốn là đội hình gốc chỉ có 5 người thôi, nhưng mà bọn mình thì nhiều người muốn tham gia nhiều hơn là con số 5 đấy, nên bọn mình đã quyết định là nhảy bài này với đội hình là 10 người và sẽ chia ra làm 2 team. Một team nhảy lần 1, một team nhảy lần 2 và cuối cùng là sẽ cùng nhảy với nhau tất cả ở đoạn cuối. Và khi là có kết quả rồi thì bắt đầu tiến hành tập thôi. Tập bạc mặt, tập bơ phờ, tập lồi mắt lồi mồm ra để đến ngày đơm hoa kết trái dưới sự giám sát của leader. Và bây giờ thì bọn mình có thể cùng xem qua một vài hình ảnh mà nhóm mình luyện tập. 5, 6, 7, 8, 4, 2, 3, 4, đá cao lên một tí. Mời bạn ra đây để còn nhìn thấy tôi ạ. Mà bạn ngồi xuống ạ. Chào bạn, bạn là bạn Thu Ngọc phải không ạ? Bạn là leader của GA Code đúng không ạ? Yeah. Nhóm mình có bình thường có hay quay những cái sản phẩm in public không ạ? Thực ra so với các nhóm khác thì nhóm mình không quay lên nhiều bài public lắm. Nhưng mà thấy bài nào thật sự phù hợp với mình muốn quay ở public thì mình mới làm. Mình nghĩ là đây là một bài mới. Bài cũ thì cũng tốt, nhưng mà bài cũ cũng ok mà. Bởi đấy là bài cũ mà. Oopsie. Từ Ngọc nói to lên, còn cái kia nói to quá. Mọi người này bé tí không? Nói to quá trời. Chúng nó vẫn chẳng nói bé hơn gì cả. Tiếp nhá. Bạn thấy nhóm bạn tập bài này thì thế nào ạ? Về chất lượng ấy. Thực ra là ngày mai quay rồi nên là đánh giá một cách khách quan là cũng tạm ổn. Tạm ổn thôi. Ngày mai quay mà hôm nay mới tạm ổn thôi. Đúng, tạm ổn. Nói chung là đạt mức là để quay được mà không quá lo. Ok ạ, cảm ơn bạn.
với quá trình luyện tập nhảy thì bọn mình cũng tiến hành chuẩn bị một số thứ khác. Ví dụ như là bối cảnh này, thì ở đây là bọn mình đã quyết định là ở Indochina rồi. Nhưng mà mình cũng muốn nói qua tiêu chí của bọn mình muốn lựa chọn cái bối cảnh cho cái bài nhảy đấy. Thì thứ nhất là cái nơi đấy nó phải phù hợp với lại concept của bài hát. Ví dụ như là trẻ trung, vui tươi, sôi nổi, hay là sang chảnh, đắc đắc một tí, hay là kiểu hoàng gia, hay là kiểu bụi bụi, cú bơ, lang thang cơ nhỡ, vân vân. Như mình đã nói thì bọn mình lựa chọn bối cảnh cho cái bài này là ở Indochina là bởi vì là ở giữa tuần thì bọn mình cũng không có nhiều lựa chọn lắm này. Và cái màu sắc của cái không gian đấy nó cũng khá là vui tươi trẻ trung, hợp với lại bài hát này. Thì cái bối cảnh đấy là mình đã lựa chọn xong rồi ấy, thì lại phải tính xem là ở đấy người ta có cho mình quay không. Mình không biết ở chỗ khác như thế nào, nhưng mà ở Hà Nội ấy, cái lựa chọn về bối cảnh nó không được thoải mái cho lắm. Hầu hết ở mọi chỗ thì mình sẽ phải xin giấy phép này, rồi check xem hôm đấy ai là người quản lý cái khu vực đấy. Kiểu nhiều lúc mình xin giấy phép rồi mà đến nơi gặp người khác, người ta lại bảo đâu tôi biết gì đâu, tôi đâu có cho anh quay ở đây đâu, các anh giải tán ngay cho tôi nhờ, kiểu thế. Thì nó lại rất là phức tạp. Nên là cái đấy là bọn mình phải rất là chắc ăn. Cái Indochina này là bọn mình cũng phải là xin giấy phép trước, xin phép được quay từ khung giờ nào đến khung giờ nào. Lúc đấy mà không xong thì cũng phải xách dép đi về thôi. Cái tiếp theo là bọn mình sẽ chuẩn bị là book người quay này, đặt lịch sớm, không đến lúc đấy thì người ta lại bận thì lại chẳng có cách nào để mà xoay sở cả. Rồi bọn mình sẽ quyết định xem là bọn mình sẽ quay như thế nào, kịch bản quay ra sao này, cắt kép ở đâu, hay là quay one take từ đầu đến cuối không cắt gì. Đại ý là sẽ chốt tất cả những cái thứ đó. Ở trong GA Code ấy thì mình có một cái chức vụ nghe rất là oai là giám đốc hình ảnh. Tức là người sẽ định hướng là cái dự án lần này chúng ta sẽ quay với không khí kiểu như nào này, đèn đóm như thế nào này, màu sắc ra sao này, ta sẽ phải thay đổi như thế nào để phù hợp với lại dụng ý chung của nhóm này. Ví dụ như ở trong bài này thì nó cũng khá là đơn giản thôi. Thì mình chỉ việc là mình xếp lại một đội hình mới để phù hợp với lại quân số là 10 người. Nguyện vọng của mình mong muốn là cứ mỗi một bài Ra một bài hơi quá. Nhưng mà đại ý là bọn mình muốn thay đổi thường xuyên, không muốn là mình làm những thứ mà mình làm rồi nhiều quá. Và lúc on set thì mình cũng là người trực tiếp làm việc với cameraman là góc quay sẽ như thế nào, hướng chạy như thế nào, và người nhảy thì sẽ đứng như thế nào đấy. Và mọi người sẽ cùng thực hiện theo cái chỉ dẫn đấy của mình để việc quay nó có thể mượt mà hơn. Nói chung là tất tần tật những thứ mà liên quan đến kỹ thuật thì hầu như mình sẽ là người mà thảo luận với leader để đưa ra được một cái phương án cuối cùng. Còn về mặt hình ảnh, về mặt làm đẹp ấy thì ví dụ xét riêng về việc trang phục chẳng hạn, thì trong nhóm mình có một người chuyên phụ trách về việc trang phục. Tức là ở mỗi dự án thì người đấy sẽ set là hôm nay bài này nhóm mình sẽ mặc cái này này. Bài này mặc vest này, bài này thì mặc đồng phục học sinh này, hay bài này mặc đồ rực rỡ hay là váy vó gì đấy. Và sau đấy thì người đấy sẽ set cụ thể cho từng người một là bạn này mặc cái đồ này, bạn kia mặc đồ kia. Ngoài ra thì các thành viên nhóm mình cũng có một sở thích là thích thay đổi kiểu tóc mỗi lần quay một dự án mới chẳng hạn. Ví dụ như mình đây, mình đã vừa nhuộm một quả màu mới để quay bài mới, mặc dù là nó không liên quan lắm với cái nhân vật của mình. Tuy nhiên thì may mắn nó cũng khá là tương đồng với màu sắc trang phục của các thành viên khác. Cho mình xin mấy phút Nói chuyện chút nhỉ? Nào mời bạn đứng đây nào. Đứng vào chữ khỏe đẹp cho mình. Em là Ken. Bạn là stylist chính của GA Code phải không ạ? Đúng ạ. Thế bình thường thì bạn set outfit cho các thành viên khác, mỗi project ấy thì bạn sẽ set theo tiêu chí như thế nào? Em nghĩ là em sẽ set theo tiêu chí là nó phù hợp với cái màu sắc của bài đấy, hoặc là cái style của cái bài đấy thường đến. Cái hai sẽ là phù hợp với cả tặng người và kiểu phong cách ăn mặc của mọi người. Thế có bao giờ có những trường hợp mà có những người phải mặc những thứ mà họ không thích không? Có nhiều ạ. ví dụ như kiểu là cái bài này theo concept sexy đúng không? Thì kiểu thẳng lưng lên. đôi khi phải đòi hỏi là mặc đồ bó hoặc là kiểu đồ ra người thịt đi, nhưng mà kiểu sẽ có những người không tự tin với cơ thể của mình, họ sẽ cảm thấy kiểu khó khăn khi làm thế, sẽ cố gắng để hạn chế hết mức có thể. Ví dụ là cái nào nó thoải mái thì sẽ hết để nó kiểu cân cái mặc cái đồ như thế. Ví dụ như tôi đúng không ạ? Thế cái bài Crown lần này ấy, thì bạn định hướng cái phong cách màu sắc của nó là như thế nào ạ? Thì vì TXT debut với bạn đừng đưa nữa đâu ạ, mất nét quá ạ. trẻ trung mà kiểu màu sắc sặc sỡ và kiểu đáng yêu ấy, thì lần này em chọn hai tông của hai team ấy. Thì một tông sẽ là xanh pastel với cả pastel, và một tông sẽ là xanh bạc hà với cả vàng. Ví dụ như kiểu team 1 mình có cảm giác là thùng vòng nào đáng yêu, unicorn ấy, thì team 2 nó sẽ có thêm vàng và xanh thì mình sẽ kiểu lấy sức sống ra. Lấy sống. Ví dụ như tôi chẳng hạn, tôi là một người team 2 và tôi rất là đầy sức sống. Dù là tôi già rồi nhưng mà rồi, rất cảm ơn bạn về sự phỏng vấn này. Ở trong bài này là mình được set trang phục là một cái áo khoác màu vàng, có chữ đằng sau là chữ staff mặc dù mình là giám đốc, và đi cùng là một cái quần màu trắng.
cùng với lại tất trắng nữa. Việc make up thì cũng tương tự, mỗi bài nó sẽ có một cái phong cách trang điểm khác nhau và mình cũng tự linh hoạt theo sở thích và nhu cầu để cho nó giống với cái bản gốc như thế nào thì tùy mình thôi. Ở trên thế giới thì có 3 loại người. Loại thứ nhất thì là loại mà có thể tự đánh make up cho mình rất là đỉnh và có thể make up được cho rất là nhiều người khác. Loại thứ hai là make up cũng khá ổn nhưng mà chỉ biết đến cái mặt mình thôi, thế là cùng cực lắm rồi. Còn loại thứ ba là loại cũng chỉ biết chìa cái mặt ra cho người ta đánh, chát gì thì chát, còn tự mặt mình cũng chẳng biết tô vẽ như thế nào. Mình thì mình thuộc loại số 2, tuy không giúp được ai nhưng mà cũng không phiền nhiễu lắm. Bạn Hà cho mình hỏi phải bạn là một trong số những thành viên thời đầu tiên của GA Code đúng không ạ? Đến nay là được bao lâu rồi ạ? Chết mày. 6-7 năm đấy ạ. Lâu quá mà. Trong 6-7 năm đấy chắc các bạn đã tham gia rất là nhiều project và đi diễn rồi đi thi các thứ đúng không? Vâng ạ. Đã nhiều lần như vậy rồi, tại sao bạn vẫn chưa từng make up được vậy? Sẽ cố rồi. Vì mọi người. Vì mọi người, vì chính mày đã. Bây giờ đã là khoảng thời gian make up. Thông thường thì khoảng thời gian này sẽ là khoảng thời gian rất là rộn ràng. Vì mọi người rất là nô đùa và thoải mái với nhau, ăn uống, làm đẹp. Tuy nhiên thì sẽ hết rộn ràng cho đến khi mà đến giờ quay rồi nhưng mà vẫn chưa make up xong vì phải nô đùa quá. Vì hôm nay hơi gió nên chắc cũng phải xịt một tí cho nó phủ gì. Trời ơi, xịt vào tay rồi. Yeah. Đâu? Bây giờ là đến giờ ăn sáng. Không ăn sáng thì sẽ lúc nhảy sẽ bị tụt huyết áp và chết. Chị nghĩ là vào sớm hơn ấy, vào sớm hơn cái đèn này đến nào ấy. Cứ thử ra thử hàng ngang lên thế nào. Nếu mà cái đèn này thì không giống đâu vào cái này đâu. Mọi người ơi. Đây là Huy. Đây là Huy trong truyền thuyết. Cameraman của chúng mình. Giờ Huy. Đây là supporter duy nhất của ngày hôm nay của chúng mình. Khu chết. Đến để xem cơ mà lại phải ngồi trong đồ. Tuyệt tình yêu em. Đông thế. Rồi. Vậy là bọn mình đã quay xong bài hát ngày hôm nay. Quay được khoảng 3-4 sách gì đấy. Tuy chưa hoàn hảo và cũng chưa hài lòng nhưng mà đã hết thời gian rồi nên bọn mình phải trả bối cảnh lại thôi. Bởi vì bọn mình kỳ vọng là quay on sách nên là cũng khá là nhiều rủi ro. Hy vọng là vẫn vá được phốt. Nào mọi người cùng nào 끝났습니다. 네, 감사합니다. 감사합니다. Đối với cái hình thức quay public này mà nói ấy, thì nó cũng có những cái ưu điểm và khuyết điểm nhất định. Cái ưu điểm thứ nhất của nó là mình không phải tính toán đến cái việc là sẽ quay bối cảnh ở đâu. Tìm được nơi phù hợp đã khó rồi, lại còn xin phép được quay ở đấy còn khó hơn như thế. Nên là ví dụ như là mình lựa chọn là quay ở phố đi bộ hay là ở những cái nơi public khác thì mọi chuyện rất đơn giản. Chỉ có xách máy, xách loa, xách thân lên mà quay giữa đường thôi, chẳng ai cản trở gì cả và cũng chẳng phải nghĩ gì nhiều. Cứ lên đấy mà quay thôi. Và lúc nào cũng sẽ có người đi lại để đạt được cái hiệu ứng về bối cảnh như mà mình mong muốn. Cái ưu điểm thứ hai là mình cũng không phải lo lắng gì đến đèn đóm setup cả, bởi vì là mặt trời là nguồn ánh sáng chan hòa miễn phí và rực rỡ nhất, thay thế cho tất cả cái sự tốn kém của đèn đóm nào. Nếu mà mình lựa chọn quay ban ngày ấy, cứ thế mà quay thôi là nó đã đẹp lắm rồi. Trừ khi là vào một cái ngày nào đấy nó trời âm u hoặc là mưa gió thì thôi, cái đấy đen mình cũng chấp nhận thôi, trời đất mà làm sao mà biết được. Đã gọi là đen thì mình quay ở đâu thì nó cũng sẽ có những cái bất cập riêng thôi. Và cái ưu điểm tiếp theo ấy là cái hình thức này nó có cái tính cộng đồng và tự nhiên rất là cao. Tức là khi bạn đã đứng ở nơi công cộng rồi thì mọi người xung quanh có thể là họ đang đi dạo, đang đi làm, đang bế con cho con ăn, họ có thể dừng lại họ xem mình biểu diễn giống như kiểu là đang truyền hình trực tiếp vậy. Và những cái người khán giả đấy họ cũng sẽ rất là nhiệt tình cổ vũ, họ sẽ vỗ tay mỗi lần là mình nhảy xong chẳng hạn. Ngoài ra bởi vì nó là nơi công cộng mà nó là sân chơi chung nên là mình cũng có thể là gặp những cái nhóm khác ở đấy này, gặp những cái fan hâm mộ K-pop ở đấy này, thì cộng đồng nó sẽ được mở ra, nhiều người sẽ biết đến K-pop nhiều hơn. Người xem thì được xem miễn phí, còn người nhảy thì được người khác xem mình, rất là vui. Còn về mặt khuyết điểm mà nói ấy, thì đối với mình cái hình thức này thì nó hơi hạn chế cái sự sáng tạo, cũng chính bởi vì những cái tiện của nó. Tức là bởi vì là mình tiện, mình đứng ở giữa nắng giữa gió rồi thì mình sẽ không phải quan tâm là mình set up cái gì. Thế nhỡ trong trường hợp mình muốn set up cầu kỳ gì đấy thì sao? Ví dụ như tôi muốn đánh cái đèn hôm nay màu này màu kia này. Ví dụ tôi muốn nhảy nhiều trang phục trong một bài, đứng giữa đường làm sao mà thay đồ được. Nhiều nhóm thì sẽ mang cái chăn ra kiểu quây nhau thay đồ giữa đường vậy.
kiểu thế. Nói chung là nó hạn chế lắm. Và tất nhiên là nó mang cái tính công cộng và biểu diễn như thế, nên là nó rất là khó có cái việc là cái không gian đấy nó sẽ phù hợp với cái concept của bài hát. Bài của tôi muốn một chút kiểu kiêu sa sang chảnh mà tự dưng đứng ra giữa đường lôi nhau ra nhảy nhót, bối cảnh xung quanh nó cứ lộn xộn lạo xạo thì nó sẽ không hợp lắm. Hoặc một cái khuyết điểm nữa là ví dụ như là mang cả ekip của mình ra nơi công cộng như thế, thì bây giờ là mình làm cái gì với nhau trong suốt quá trình đấy thì tất cả mọi người sẽ đều chứng kiến hết. Cãi nhau, chửi nhau, rồi nhảy sai, nhảy lỗi, rồi các thứ mọi người sẽ chứng kiến hết. Và kiểu ví dụ như là nếu mà mưa gió đang quay trời nắng đẹp, tự dưng nó mưa cái thì lại không biết chạy đâu, không chỗ trú gì cả, vì mình đứng giữa trời giữa đất thôi mà. Nói chung là khuyết điểm đấy nó cũng chỉ vui vui thôi. Tuy nhiên cái mà mình thực sự mà thấy quan trọng ấy chính là việc là nó hạn chế cái sáng tạo của mình. Đấy cũng là lý do mà nhóm mình tùy dự án mới lựa chọn là quay ở nơi công cộng. Chất liệu bài hát nó phù hợp ở nơi công cộng thì bọn mình mới ra đấy quay. Còn nếu không thì mình vẫn thích là mình lựa chọn một cái nơi mà mình thực sự có thể thỏa sức sáng tạo ở trong đấy hơn. Nói chung là mình thích thưởng thức cái sản phẩm khi mà mình đã bỏ cái công sức mà mình set up rất là cầu kỳ, thì đến lúc xem thành quả thì mình sẽ thấy hứng thú hơn và có nhiều thứ mới để học hơn. Mình có thể học được nhiều người khác nếu mà họ làm như thế, và người khác có thể nhìn bọn mình và bảo bọn này bây giờ cái này bọn này có ý đồ làm này làm cái kia, thì cái đấy mình thấy rất là thú vị. Nói tóm lại là cái gì thì nó cũng có ưu và khuyết của nó mà thôi. Mình thì mình vẫn thấy là cái hình thức này nó rất là hay, không biết ai nghĩ ra nhưng mà nó rất là mới mẻ và thú vị. Hy vọng sau này nó sẽ có nhiều hình thức mới hơn để mình có thêm câu chuyện để kể với các bạn. Hãy comment bên dưới cho mình biết là số tiếp theo mình nên làm về chủ đề gì nhá. Hy vọng là mọi người sẽ thích chia sẻ này của mình. Xin chào, hẹn gặp lại.